Cơ khí Đại Thắng hân hạnh giới thiệu máy bẻ đai tự động thế hệ mới, mang đến giải pháp gia công thép hiệu quả, chính xác và tiết kiệm cho ngành xây dựng. Tủ điện máy bẻ đai thế hệ mới, vận hành trên hệ điều hành tiên tiến, kết hợp giao diện màn hình cảm ứng Delta sắc nét và bộ xử lý PHC Delta mạnh mẽ, mang đến khả năng tự động hóa vượt trội và độ chính xác hoàn hảo trong từng thao tác. Hệ thống rối sắt được chế tạo từ thép C45 tôi cao tần, kết hợp với vòng bi cao cấp Koio Nhật Bản, đảm bảo độ bền vượt trội, khả năng vận hành êm ái và độ chính xác tuyệt đối trong quá trình rối. Bộ điều chỉnh linh hoạt cho phép máy thích ứng với nhiều loại đường kính dây khác nhau, từ 4mm đến 10mm. Khả năng này mang lại sự đa dạng trong ứng dụng và đáp ứng mọi nhu cầu sản xuất. Được trang bị động cơ servo từ 1,5 kW đến 2,2 kW, máy hoạt động với độ chính xác cao, tốc độ đáp ứng nhanh và khả năng tiết kiệm điện tối ưu, đáp ứng mọi yêu cầu khắt khe của sản xuất. Hệ thống cắt được trang bị lưỡi dao SKD11 cao cấp nhập khẩu từ Nhật Bản, nổi tiếng với độ bền vượt trội và khả năng cắt sắc bén, đảm bảo đường cắt chính xác và tuổi thọ dao cắt lâu dài.